Chào các bạn. Hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn một thứ mà gia đình nào cũng phải có. Đó là cái tủ lạnh. Nghe thì có vẻ buồn cười, nhưng mình chắc chắn các bạn có thể học rất nhiều trong cái video này. Bây giờ thì chúng mình sẽ xem trong cái tủ lạnh này có gì nhé. Thật ra nếu mà bạn đã xem cái video về cái nhà mình thuê đó, thì có lẽ bạn vẫn nhớ mình nói là cái tủ lạnh của mình nó lộn xộn lắm, mình không dám cho mọi người xem. Nhưng mà bây giờ mình có cái tủ lạnh mới nên mình muốn khoe một tí. Rồi, bắt đầu nhá. Ui, báo. Mùa hè bây giờ nóng điên, nên mình chỉ muốn mở cái tủ lạnh ra và để gió lạnh nó vào người mình thôi. Mọi người có thể thấy cái tủ lạnh của mình có rất nhiều ngăn. 1 ngăn, 2 ngăn, 3 ngăn, 4 ngăn. Cái ngăn dưới cùng này là để rau xanh này, trái cây này. Đó, mở lâu quá là nó cũng bíp bíp. Đó, thì cái ngăn này mình thường để rau củ quả. Rau củ quả, dưa chuột là rau củ quả, bắp cải tím cũng là rau củ quả. Thật ra bắp cải tím mình gọi là rau. Súp lơ cũng là rau. Cái súp lơ này nhìn nó hơi vàng vàng heo héo rồi nhỉ, lạ nhỉ. Mình mới mua hôm trước nó vẫn còn xanh mà. Mà một món không thể thiếu trong tủ lạnh của mình đó là nấm. Mình thích ăn nấm lắm. Mình có thể làm rất nhiều món với nấm. Canh chua nấm này, rồi nấm xào này. Nấm xào có thể ăn với mì xào, nấm xào cũng có thể ăn với bánh mì. Rồi, nói chung trong tủ lạnh của mình luôn luôn phải có nấm. 1 loại nấm, 2 loại nấm, 3 loại nấm cũng được. Ngon lắm. Tiếp theo nhá. Ở đây là có mấy quả cam. Mấy quả cam này mấy tuần trước mình bị ốm. Thì khi mà mình bị ốm là mình rất thích uống nước cam để cho nó khỏe đó. Nhưng mà mình không biết chồng mình mua kiểu gì mà cái quả cam này nó chua gì mà chua. Nó chua lắm ấy, không thể nào mà uống được. Nên nó vẫn lăn lóc ở trong tủ lạnh mấy tuần rồi. Đây. Tiếp theo, dứa. Không có mùi gì cả, tại vì nó vẫn chưa chín. Không biết vì sao nó chưa chín mà ông chồng mình lại bỏ nó vào trong tủ lạnh. Đấy, lại bíp bíp rồi. Ok. Vì cái tủ lạnh của mình nó theo cái công nghệ tiết kiệm điện đó, có lẽ thế, nên nó hay bíp. Còn đây, cái này để mình chỉ cho mọi người nhé. Mấy cái hộp này là mình thường mua trái cây, mua hoa quả về, xong rồi mình rửa và mình bỏ vào trong mấy cái hộp này, nhìn cho nó gọn ấy mà. Đây, mình chỉ cho mọi người cái này. Quả này gọi là quả doi. Bây giờ thì nó không phải mùa doi đâu, mùa doi qua rồi. Nhưng mà cái quả này bình thường nó rất là ngọt và nó rất là mọng nước nên mình thích ăn lắm. Cái quả này thì nó hơi nhạt một tí, tại vì có lẽ qua mùa rồi nên nó hơi nhạt. Mà mọi người biết vì sao cái quả này nó đặc biệt không? Tên của nó là doi. Mà doi trong tiếng Việt cũng có nghĩa là cái roi. Cái roi giống như là cái gậy, cái que để đánh đó. Ok. Những người Việt mà như tuổi mình hoặc là già hơn thì mình nghĩ là ai cũng quá quen thuộc với cái câu muốn ăn roi không? Thì ngày trước bố mẹ ấy, thường nói cái câu đó khi mà con mình làm một cái điều gì đấy hư. Đó, vì ngày trước thì ở Việt Nam là nếu mà con hư là bố mẹ thường cho ăn gậy, cho ăn roi. Đó, còn mình thì thật ra cả đời mình có lẽ chỉ có 1 hoặc 2 lần. Có lẽ chỉ 1 lần là ăn roi thôi. Vì bố mẹ mình cũng chiều mình lắm. Mà bố mẹ bây giờ
thì mình thấy là có lẽ là cũng bố mẹ bây giờ mình cũng thấy là không đánh con nữa, cũng không bao giờ nghe thấy ai nói câu là muốn ăn roi không. Nhưng mà mỗi lần mà mình nghe chị mình nói cái câu muốn ăn roi không với cháu mình thì mình cảm thấy nó rất là buồn cười. Còn đây là cái quả mà mình thích nhất, nó gọi là măng cụt. Cái quả măng cụt này rất là mát, có nghĩa là khi mình ăn nó thì cái cơ thể của mình sẽ cảm thấy mát hơn. Mà bây giờ thì cũng đang là mùa măng cụt đó. Mùa măng cụt là khoảng đầu tháng 5 đến tháng 7. Mà mình sẽ chỉ cho mọi người cái cách chọn măng cụt nhá. Để mình xem nào. Đây. Cách để chọn măng cụt ngon ấy là đầu tiên mình phải bấm vào cái vỏ này. Bấm vào cái vỏ mà mình thấy nó mềm mềm ấy, có nghĩa là măng cụt nó chín rồi là nó sẽ ngon. Cái thứ hai, cá nhân mình ấy thì mình thích măng cụt nhỏ, vì măng cụt càng nhỏ thì mình thấy nó càng ngọt. Mà ngoài ra thì khi chọn măng cụt mình chọn cái quả nào mà nó có nhiều múi ấy thì là nó sẽ ngon, cái hột của nó không to. Đó, làm thế nào để mình biết là cái quả măng cụt nó có bao nhiêu múi thì mọi người có thể nhìn thấy ở cái phần dưới đáy của mọi người có thể nhìn thấy cái phần dưới của quả măng cụt này. Mọi người nhìn thấy cái này giống bông hoa không? Thì ví dụ như ở đây nó là một bông hoa, 1 2 3 4 5 6. 6 bông hoa có 6 cánh. Đó. Hoa măng cụt mà có 6 cánh có nghĩa là nó có 6 múi. Đó. Mọi người tin không? Bây giờ mình thử mở nhá. Đây. Ok. Đó. Mọi người thấy không? 1 2 3 4 5 6. Đó, đúng 6 múi này. 1 2 3 4 5 6. Mà cái quả này nhìn nó cũng ngon đấy chứ, hơi chín quá một tí thôi. Còn quả này cũng 1 2 3 4 5 6, cũng 6 cánh. Vậy có nghĩa quả này cũng có 6 múi. Và khi mình chọn măng cụt thì nếu mình chọn cái lá của nó còn xanh thì có nghĩa là họ mới hái nhá. Thử mở cái quả này nó. Ngon chưa? 1 2 3 4 5 6. Đấy. Tí nữa làm xong video thì ăn. Quả này mát lắm. Đó, thì đây có quả bonbon này nữa. Quả bonbon này cũng ngon, nhưng mà thôi mình không có nhiều thời gian thì mình sẽ không chỉ cho mọi người quả bonbon đâu. Còn cái quả gì nữa không? Rồi còn mấy quả táo này. Mấy quả táo này cũng khoảng 2 tuần rồi. Cái này mình không mua đâu. Khi mà mình đi uống cà phê đó thì người ta cho mình không muốn lấy nhưng mà chồng mình cứ muốn lấy. Rồi chồng mình nói là chồng mình sẽ ăn mà có ăn đâu, cứ để lăn lóc trong tủ lạnh này. Đó. Rồi chôm chôm Việt Nam cũng ngon lắm nhá. Nó cũng mát nữa. Nên nếu mà bạn đến Việt Nam vào mùa hè là mùa của chôm chôm này, sầu riêng này. Sầu riêng thì hơi nóng. Rồi mùa của măng cụt. Mình thích măng cụt nhất. Nên nếu bạn nhìn thấy, nếu bạn đến Việt Nam vào mùa hè tháng 5 đến tháng 7 đó mà có măng cụt thì nhớ thử nhá. Tiếp theo là có bí ngô hoặc là bí đỏ. Đấy, chồng mình hay luộc xong rồi để làm salad đó. Còn cái này là đậu này. Đó, chồng mình thì thích ăn đậu mà nên hay mua đậu. Nếu mà mình mua đậu ấy thì mình thường cho vào trong hộp, xong rồi mình rửa qua một lần, mình cho vào trong hộp rồi mình cho nước lọc vào ngâm thì cái đậu nó sẽ không bị chua và không bị nhớt. Đó. Ui, cái này nữa. Ngô. Mình thích ăn ngô nhất. Ngô này ngon lắm. Bất kỳ một món gì về ngô là mình cũng thích. Rồi, tiếp theo nhá. Thôi cái bát này bỏ qua đi.
Ở trên này thì mọi người có thể thấy cái ngăn trên cùng này thì vợ chồng mình đồng ý là những cái mà mình phải ăn sớm thì mình sẽ bỏ lên cái ngăn trên cùng này. Cái này là thật ra trong tủ lạnh của mình không có thịt đâu, chỉ có một cái đồ duy nhất đấy là thức ăn mèo. Thật ra cái này là thức ăn cho con mèo con. Tuần trước chồng mình đang đi bộ thì nhặt được 3 con mèo con. Mà 3 con mèo con cái răng của nó mới nhú. Răng mới nhú có nghĩa là răng nó mới lên một tí xíu thì nó chỉ ăn được pate thôi. Đấy, mà bây giờ cho được 2 con mèo rồi, còn 1 con thôi thì ăn mãi không xong cái hộp này. Mà mình cũng muốn nói là bạn biết không, chồng mình nhặt được mèo nhưng tất nhiên người chăm cũng là mình thôi. Nên mọi người cứ hỏi vì sao mình không có thời gian là như vậy. Rồi, tiếp theo nhé. This is Pikachu. Why we gave him this name? Just look at his tail. It's a freaking lightning bolt. Pika pika. He likes to sleep, play with my cat Leo, watch Lord of the Rings, and sleep more. But how did we get him? Let's start from the beginning. I was having my morning walk when heard loud meowing from the side of the road. There I found Pikachu and 2 of his sisters. They were so tiny, only a couple of weeks old, and I had no other choice but to take them home. Pikachu was the smallest and the weakest. We were afraid he won't survive, but he did. Pikachu. 2 of his sisters found their home pretty fast, but Pikachu still stays with us till now. He wasn't very pretty before and looked like a golem. But now he became a handsome young man. Although he had a lot of fun playing with Leo, he was bitten once by my dog and not very welcomed by other cats. So Pikachu is still looking for his forever home. Will you be his mommy? Pika pi. Pikachu. Còn đây là mấy ngăn mình đựng mấy cái chai lọ kiểu sốt này hay là sữa đậu này. Chồng mình không thể sống mà thiếu sữa đậu nành. Lúc nào cũng phải có sữa đậu nành. Còn nước ép, khi mà mình ăn cái gì đó là mình thường uống nước không thì thấy hơi chán. Còn bia thì mình không uống rồi, rượu cũng không uống. Nên tất nhiên nước ép là loại đồ uống mà mình thích nhất. Đó, rồi mấy loại sốt này, phần lớn, có lẽ 1/3 mấy cái loại sốt ở đây là mình mua nhưng không bao giờ dùng. Vì mình xem ở trên Facebook đó, người ta quảng cáo là cái sốt này ngon lắm này, cái sốt barbecue thuần chay của Đài Loan này. Nhưng mà mình mua về nhưng mà không hợp. Rồi mình rút ra một kinh nghiệm, đó là không phải tất cả mọi thứ mà người khác thấy ngon là nó cũng hợp với mình. Đó, nhưng mà có một cái loại sốt, không phải sốt mà có một cái loại phết mà mình mới tìm ra, mà mình thấy là cái này giống như là cái loại phết ngon nhất mà mình đã từng ăn, đấy là Biscoff. Đó, thì mình thích cái này lắm, thích lắm luôn ý. Buổi sáng mình không có nhiều thời gian ấy thì mình thường cắt bánh mì xong rồi mình phết Biscoff rồi ăn với cả hoa quả là xong bữa sáng rồi. Trước ở đây là cũng có cái Vegemite mà bạn thân yêu của mình, bạn Jenny gợi ý cho mình là nên ăn thử cái Vegemite. Bạn ấy nói là nó cũng ngon như cái Biscoff nhưng mà nó là kiểu vị mặn đó. Biscoff là vị ngọt, còn Vegemite là vị mặn. Mà mình mua cái Vegemite về ăn một miếng xong thôi, không. Có một cái nữa rất là đặc biệt, đó là cái ngăn này. Thì bình thường mấy cái tủ lạnh là luôn luôn có cái khay trứng đúng không? Mấy cái tủ lạnh là lúc nào cũng có khay trứng. Mà chồng mình nhìn thấy là bỏ đi. Và mình nghĩ mình cho chanh vào đây thì nó thành khay chanh cũng đẹp mà, đúng không?
Xin lỗi mọi người, bây giờ mình nói hơi nhanh tại vì vừa nãy mình đang quay phim đó thì nóng quá nên cái máy ảnh nó tắt. Rồi mình đi ra mình tắm chó. Tắm chó xong rồi xì chết nhiều quá. Nên bây giờ phải bắt đầu bình tĩnh lại, nói chậm lại. Rồi, thế là xong cái tủ mát nhá. Tủ đá nhà mình thì không có nhiều đồ vì thật ra là mình không thích mấy đồ đông lạnh lắm. Vì cái vị của nó thì không ngon mà nó cũng không tốt cho sức khỏe lắm. Thật ra thì nhiều lúc mình thích ăn cái gì là mình cứ ăn thôi. Mình không quan trọng là nó tốt cho sức khỏe hay không. Nhưng mà nói chung là tủ nhà mình thì ít đồ đông lạnh. Còn đây là cái này người ta gọi là ché chay. Mình ham hố mình mua nhưng mà cũng khó ăn quá nên để đây chắc là 1 tháng rồi. Còn đây là mấy khay đá này. Mình thích dùng cái loại khay silicone này để lấy đá cho dễ mà. Ở đây có ai lấy đá mà không bỏ đá vào này, không bỏ nước vào này. Đó, chắc là chồng mình chứ ai. Rồi, đây là nhìn nó hơi xấu một tí nhưng cái này nó là ruốc nấm. Cái ruốc nấm này á, nó ngon lắm nhá. Mình có thể cho vào tất cả, hầu hết tất cả các món như là salad này, ăn phở hoặc là ăn cơm cũng có thể cho ruốc nấm vào này, ăn bánh mì nữa. Ruốc nấm bố mình làm là ngon nhất nhưng mà không phải lúc nào mình cũng có thể không phải lúc nào mình cũng có thể có cái đấy. Tại vì cái ruốc nấm này bình thường là cái nhiệt độ ở ngoài ấy, nhiệt độ thường ấy có lẽ 1 ngày thôi xong là nó bị hỏng. Thế nên chỉ khi nào mình về Hà Nội là mình mới có ruốc nấm của bố mình. Đây là mình mua cũng được, cũng ngon. Đó, rồi với cái gì nữa không? Đường này. Thật ra cái đường này ngày trước mình mua vì mình muốn làm trà sữa trân châu. Thì mình mua cả 1 cân đường đen này. Cách đây chắc cũng khoảng 2-3 năm rồi. Nhưng mà ít dùng thì thôi cứ bỏ đây. Đường mà, không hỏng đâu. Đó, rồi đậu gà này. Ai mà ăn chay thì tất nhiên là ăn nhiều đậu gà cho nó có protein, đúng không? Vậy. Tất nhiên là mình không ăn. Tại vì mình ăn chay nhưng giống mình nói đó, mình thích cái gì thì mình ăn thôi. Mình không thích mấy loại đậu đỗ nên mình không ăn đậu đỗ. Mà hầu hết là chồng mình ăn. Cái này mình không muốn nói trong video đâu. Nhưng mà tại vì chồng mình bắt mình nói nên mình mới nói. Còn đây là chuối đông lạnh. Chồng mình lúc nào cũng phải có chuối đông lạnh để làm sinh tố đó. Mình thì cũng thích nhưng mà mình cũng lười lắm. Cắt chuối xong rồi cho vào máy xay rồi rửa máy xay. Phiền phức lắm. Nên buổi sáng là mình cứ cắt bánh mì xong rồi phết biscuit ăn với trái cây. Thế là xong. Rồi, mình nghĩ có lẽ là mình sẽ dừng cái video này ở đây nhé. Vì tủ lạnh nhà mình cũng không có nhiều đồ để mà chỉ cho mọi người. Bây giờ mình đóng vào, nếu không cái tủ nó lại bíp bíp. Rồi, mình mong là mọi người có thể học được nhiều trong cái video này. Cảm ơn các bạn đã xem và tạm biệt. Bye bye.